Rồi, hôm nay mình với Cameraman chào mọi người nha. Hôm nay mình với Cameraman đi tới một cái hồ gọi là tên đó là Deer. Deer là giống như con hươu đó mọi người. D-E-E-O, hồ Deer. Ở Burnaby thì cách đây hơn 1 tháng mình có đi rồi. Lúc đó là mới chớm vào mùa thu, lá nó vàng ít. Thì hy vọng là hôm nay là lá vàng rất là nhiều. Nên mình với Cameraman sẽ đi tới đó. Mọi người theo chúng mình đi nha. Hello mọi người. Bây giờ mình đi vòng vòng ở ngoài, mình coi xe cái đường nó lá cây lá đỏ xung quanh cái khu cái đường rau của cái công viên của cái Deer này. Đó, mọi người thấy. Thì lá gọi là đỏ khoảng chắc khoảng về trên 50% đó, cái cây đó và một số cây. At the light, turn left onto Deer Lake Parkway. Trong khu này là nó cái điện McTRAN restaurant này các bạn nhìn thấy không? Đó nè. Trong này là trong cái community đó, của Deer á. Lần rồi mới biết được, hay là ai đi rồi mới biết được, thôi mình đâu biết mình đi mình biết rẽ đường nào luôn. Máy xe đang đậu để mà ở đậu xe này. Mấy cây đây mà nãy giờ mọi người còn tập trung chụp hình quá trời đông đây. Các người mẫu nằm ngồi rồi. Chỗ đây mình đậu được cái xe này.
sepi. Cái xe cuối tuần nên mọi người ra đây chụp hình rất là đông nha. Nhìn nè. Cái xe phía mấy tòa nhà đấy là gọi là McTRAN đấy.